Kìa xem đôi cánh bướm vàng
tài sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất, lạc trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh, anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê, kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Bông bông, chờ người mai mối để sớm tôi có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má, cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Hey! Giờ anh đã chúc xong xuôi, đàn trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mang mà hai nhà thông gia cười ha ha. Trai năng lý dối ghê, tiếng nhạc sập xinh đám cưới đôi mình linh đinh. Mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lòng bông, chờ người mai mối để sớm tôi có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má, cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi, đàn trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mang mà hai nhà thông gia cười ha ha. Lâu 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 thì ta mới nhậu một lần, vui lên đi cùng nhau say hết đêm. Xe đắp tương lai, cầm bàn tay hứa yêu em mai sau này. Giờ là
bạn đã chúc xong xuôi, đàn trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ kết hoa màu trong lòng anh thêm nôn nao, quan viên hai hò rộn ra hò reo, nửa đôi tình thêm mang hòa, hai nhà thông gia cười ha ha. Xin phép hỏi nhà gái trình lên cho họ nhà trai vô anh Chính. Rồi, vậy là cho phép phải không? Rồi. Vậy là cảm ơn nhiều. Là một tấm hình để lưu giữ cho ngày vui cuộc đời. Gia họ nhà gái thì tôi cũng đại diện ở bên đoàn của nhà trai và để chính thức tôi làm cái thủ tục mà đón dâu về bên gia đình nhà trai thì sau đây cũng trình báo với là ông bà với lại cô bác của bên nhà gái thì tôi xin trình xin ý kiến kể. Xin bên nhà trai bên ông bà nhà gái với cha mẹ đẻ là anh Hải với chị đẻ sao nhất nha.
lấy nhà gái là bên nhà trai qua có qua trình lễ vật là có 6 mâm đó, thì cũng xin phép bên nhà gái được cử đại diện rồi xin xin nhận để tiếp nhận là xin đàn gái xin nhận là đàn trai anh đứng ra xin nhận. Qua rồi đó thì đàn gái cũng xin nhận lễ. Thì hồi xưa thì người ta 3 ngày người ta mới mở mâm chầu, bây giờ mình có ý kiến coi như mình dở liền hay là sao đó là chờ cô dâu ra với để làm lễ rồi dở mâm chầu. Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em đưa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười. À, cái thưa bao người ông bà cô bác bên nhà gái là xin ngưỡng trình ông bà với thông gia của Hoàng với là xin trình mình như nãy anh Hiện nói thì bây giờ mình làm gọn thì xin được cái lễ mà để mình dỡ mâm cho phép hai đứa nhỏ dỡ mâm cầu luôn. Đồng ý. Với anh hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. À, bên nhà gái
là hôm nay là đã đến giờ cũng rất là tốt rồi, là xin kính trình và cũng rất mong cho ở bên họ nhà trai đón cô dâu hôm nay chính thức đón cô dâu về bên nhà trai, thì kính xin ông bà cô bác với lại thông gia anh Hải chị Đào thì có ý kiến gì nữa không? Sao cậu? Chào luôn đấy cậu. Vậy là cũng đại diện họ nhà trai bữa nay là rất là vui vẻ qua đón dâu về, xong đó cũng mời các ông các bà với lại cô bác qua nhà trai cùng vui cái tiệc ngày hôm nay, là chính thức hay nó đã hôm nay là nó hợp pháp hết trơn rồi đó. Vậy thôi, kính mời. Xin đưa em về quê hương yêu dấu. Anh xin đưa em về quê hương tuyệt trần. Đèn trăng chưa tốt trên cao, ánh sao như muôn ngọn nến. Lập lè đơm đơm hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về quê hương ta sống. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàm. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ơi quê hương tuyệt vời. Gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng xô con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ơi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, nước mắt hoa thơm. Ôi nước mắt hoa thơm, đưa tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về quê hương ta đó. Cho anh đi về quê hương đậm đà. Đường tre chưa mát đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cầu thơm ngát hương hoa, có em theo anh sầu nhà. Đưa em về quê hương yêu dấu. Anh xin đưa em về quê hương tuyệt trần. Đèn trăng chưa tốt trên cao, ánh sao như muôn ngọn nến. Lập lè đơm đơm hoa. Vậy mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sống thâu ngày đêm rộn vang tiếng cười. Kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh. Hãy subscribe.
nhau sinh con đầu lòng. Và em coi anh tính như vậy được không? Được không? Em ơi anh nói cho em nghe, bao nhiêu cô trong xóm hay lăm le, qua khôi đồng nội người đẹp cù lao thả môi thả tính. Nhưng mà ai ai đâu khe, tình cảm của anh là duy nhất, chỉ một lòng một dạ yêu em mãi về sau. Sông cỏ cạn hay sỏi đã có mòn như đất trời làm chứng, anh chẳng nuốt lời đâu. Trai miền Tây hiền lành và chất phái, chất phái thiệt tà dễ mến lắm em ơi. Chỉ cần em đưa tay gật đầu và đồng ý máu đỏ ruột cây ta xây đến trọn đời. Xăm xinh thông tin thường tình em nghe lòng mình, cuộc đời bình bình vậy mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sống thôn ngày đêm rộn vang tiếng cười, kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh nữa. Nghe nói không thưa. Đây là ông ngoại, bà ngoại của cháu Quốc Khánh. Còn thưa ông ngoại, đây là ông Út với bác của cháu Quỳnh Như. Đây là thông gia nhà gái, hôm nay cũng chính thức là trình ông bà, tổ tiên ông bà với lại ông ngoại là mình đã chính thức là đón cô dâu về bên đây. Thì hy vọng là ông bà ngoại rất thương cháu dâu. Con thì cũng không biết gì nhưng mà con biết nhiều nói nhiều đó. Thì con cháu dâu nó có gì thì cũng là con dâu của mình. Cháu dâu như cháu ruột. Dạ. Vậy con xin ông bà cho phép. Tôi dạ. Nhìn khác đâu. Dạ. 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 Nó còn trẻ mà già mới luôn. Vậy rồi chờ tôi nói hai cháu đó thay đồ. Lên.
mời đi hai đứa, mời đi, mời đi. Rồi, rồi. Giữ đi rượu mà. Như đừng chờ quá Như. Ờ, nhìn ba con cái nha. Rồi, 2, 3. Nhiều hết nói coi kiếm rồi đi. Cho tôi xuồng xẻ hết luôn. Tôi cũng cảm ơn ba mẹ ông bà hai bên ha. Nay là cũng là tổ chức cho hai trẻ nó thành đôi. Thì cũng trước tiên chúc sức khỏe họ hàng cha và gái dồi dào sức khỏe. Nhiều người cũng may mắn và hai cháu là trăm năm hạnh phúc và thành đạt hơn này. Thì trong cái ngày vui hôm nay thì ông Út thì cũng không có gì hơn, chủ yếu là bằng tấm lòng của ông Út và những cái lòng, những cái nước luôn nước gửi lại cho hai cháu và mình cháu. Tôi làm luôn được không? Được. Tôi là sư sở quên nhiệm vụ. Cũng chúc hai giáo là trăm năm hạnh phúc. Sợ có gì có luôn làm luôn đi. Có gì có luôn làm luôn. Chân rượu đây tôi rót thế tại ông đi rượu đi. Khánh có lùi ra chút gì đó. Cho thấy mặt đủ chưa? Thì máy này nè. Dạ. Rồi. Vui lên. Bà nhà gái và ông bà bên nhà trai. Buổi lễ ngày hôm nay coi như là kết thúc cái trình tổ tiên ông bà và được sự đón nhận của ông bà. Trước cháu dâu về nhà cũng xin phép nhất là ông ngoại bà ngoại như là ông Út như bác như thông gia hai bên thì xin kết thúc và cũng kính mời đại diện nhà gái ra dùng buổi tiệc cưới. Xin kính mời. Dạ, đổ tay cho mình để ngồi nha. Muốn em là má của con anh là sau này. Muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thì tiền, nhị bái cao đường. Cụ thể giao mãi đêm nay ta say ta mãi. Còn em là đời anh chẳng ý nghĩa gì. Thế nên anh phải cố gắng. Bồn ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nè. Mời em đi về quê anh, treo xuồng ba la, ngoài xa đá, ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn. Chân chất dân nhà anh
cước đi bằng chân đất. Không sao, trưởng là anh thần nhất, lũ nhóc len bên giống qua đây anh cần tất. Làm vô miền Tây không có như không phải dễ, chỉ cần gật đầu anh luôn luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm hầu bao em tai ghế, một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga gáy, dậy đi, dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Một mình lần xe qua tới, thưa mẹ cha một bài ca, hay bên nhà các tham gia. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba La, ngoài xa đá, ngoài hồ cá bên thùng ga. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sao này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên đình, nhị bái cao đường, phù thề giao mãi đêm nay ta say ta. Qua ngàn vạn anh giờ đây đã đến lúc rồi, chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em, không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên địa, nhị bái cao đường, phù thề giao mãi đêm nay ta say ta bái. Xin kính thưa quý vị, thân thương kính mến, đã trải qua bao ngày thương nhớ, bao gian nan thử thách trong cuộc sống, bao sóng gió của cuộc đời. Và cho đến hôm nay thì đó bạn trẻ của chúng ta cùng nắm lấy tay nhau bước qua rào cản của tình bạn để đi tới ngưỡng cửa của hôn nhân, dưới sự chứng kiến của cha mẹ hai bên gia đình. Và rồi ngựa ô anh lại thắng kiệu vàng, anh cha cướp bạc đưa nàng về dinh. Ai gấp cánh cho kính kia về tổ, ai tìm đàn trai gái gặp nhau. Tình yêu bắt đầu từ đôi mắt, và ngày mai bắt đầu từ ngày hôm nay. Và kính thưa quý vị, thân thương kính mến, trong bầu không khí ấm áp tình người, ngay từ bây giờ không để cho quý vị phải chờ đợi lâu thêm nữa, xin trân trọng kính mời quý vị chúng ta quy lòng hướng mắt về phía sân khấu để cùng gặp gỡ cặp đôi uyên ương xinh đẹp nhất, rạng ngời nhất, hạnh phúc nhất trong ngày lễ hôm nay. Chú rể Quốc Khánh đẹp duyên cùng cô dâu Quỳnh Như nhịp bước trên con đường mộng ước, cùng chân xây đắp mộng tương lai. Và xin kính thưa quý vị, thân thương kính mến, không có niềm vui nào bằng niềm vui, niềm hạnh phúc của những bậc làm cha làm mẹ khi đã chứng kiến hai con ngày nay khôn lớn và trưởng thành. Hơn thế nữa, còn là những người đã nhan bếp lửa hồng, bắt nhịp cầu nối cho đôi bạn trẻ của chúng ta xích lại gần nhau trên danh nghĩa tình chồng nghĩa vợ. Và bây giờ cho phép Tân Minh được giới thiệu và kính mời lên sân khấu những người cao quý ấy. Và về phía họ nhà trai, thí sinh trân trọng giới thiệu và kính mời ông Trần Văn Hoàng và bà Lê Thị Diễm Thí là thân sinh phụ mẫu của chú rể, danh dự là chủ hôn của họ nhà trai lên ra mắt quý vị. Chúng ta cùng dành tràng với tay thật lớn, thật nồng nhiệt để chào đón chủ hôn họ nhà trai. And it would never be the same. Felt like I knew that I always loved you. From the thân thương kính mến, còn gì đẹp trên đời hơn thế, khung cửa nào bằng khung cửa lứa đôi. Trăm hoa phe sắc bao ngày, không bằng một khắc đợi chờ là đây. Chính sắc lễ của chúng tôi bây giờ là sự hiện diện của một gia đình vô cùng hạnh phúc.
Nhà trai vui tươi mừng giao thảo, nhà gái hớn hở đón ghệ hiền. Hai bên cha mẹ thuận lòng, cho anh là ghệ, em thì là dâu. Đại diện chủ hôn mái họ, cô dâu bà chú ghệ xin trân trọng gửi đến toàn thể quý vị một lời chào để tỏ lòng tri ân sự hiện diện của quý vị. Một lời chào, bắt đầu. Xin kính thưa quý vị, thân thương kính mến, hôm nay là ngày 21 tháng 9 năm Nhâm Dần và cũng là ngày lễ tân hôn của chú rể Quốc Khánh đẹp duyên cùng cô dâu Quỳnh Như. Và trong bầu không khí ấm áp tình người trong khoảnh khắc vô cùng quan trọng này đây, cho phép Tây Minh được thay lời gia đình chủ hôn cũng như thay lời cho anh Thanh Ánh Sáng Lâm Quốc Bảo, xin trân trọng cảm ơn sự hiện diện của quý vị đã không quản ngại đường xá xa xôi, bỏ chút thời gian quan trọng của mình để về đây chung vui buổi tiệc cùng với gia đình. Và trong lúc tiếp đón cũng như tiếp đãi, nếu cái điều chi sơ sót, kính mong quý vị hãy vì tình thương của gia đình cũng như đối với cô dâu và chú rể niệm tình bỏ qua cho. Xin thay lời chân thành Ánh Sáng Lâm Quốc Bảo và những người thực hiện chương trình, xin kính chúc đến quan viên hai họ cùng toàn thể quý vị khách quý có một buổi tiệc thật ngon miệng, vui tươi, lành mạnh và trọn vẹn trên bước đường phía trước gặt hái được nhiều thành. Và cũng để lưu lại một hình ảnh lung linh xinh đẹp nhất trong ngày vui ngay trong đài hôm nay, ngay từ bây giờ xin mời hai em cô dâu và chú rể chúng ta cùng tiến lại tháp ly để thực hiện nghi thức góp rượu tình yêu. Để cùng dìu dắt hai con đi hết quãng đường đời. Và hai em cầm hai viên ngũ hiếu kính dâng đến đại diện mẹ đã ban cho con một người vợ mà con hằng mơ ước. Rồi ba mẹ nhận ly luôn. Thân thương mến, trong ngày vui ngày lễ trong đại hôm nay thì chắc hẳn ai ai cũng muốn chúc cho cô dâu và chú rể được trăm năm tình duyên mãn bạc đồng nghĩa phu thê, và cũng như ai ai cũng muốn chúc cho cặp đôi thông gia từ nay thắt chặt tình nghĩa xuôi gia trọn đời keo sơn gắn kết. Và cũng chính vì lẽ đó, ngay từ bây giờ quý vị ơi, chúng ta cùng giơ cao những ly bia, những ly nước ngọt hoặc những ly trà đá thân thương nghĩa tình của quý vị lên để chúc mừng cho đôi bạn trẻ được trăm năm hạnh phúc trong hôm nay nha quý vị. Nào chúng ta cùng giơ cao ly lên nào. 1, 2, 3, vô. Rồi chúng ta hai bên tham gia chúng ta cùng cạn ly ạ. Chung sức chung lòng đường đến tương lai. Rồi xin cảm ơn hai người rất nhiều ạ. Để thắt chặt tình nghĩa xưa gia trọn đời keo sơn gắn kết ạ. Và xin mời anh xui gì ạ? Hai anh xui bắt tay nhau ạ. Rồi chúng ta cùng lưu lại những tấm ảnh này tuyệt đẹp đấy ạ. Chúng ta cùng trở về đi văn tiệc để tiếp đãi những vị khách quý ạ. Xin mời hai anh xui ạ. Và cả hai chị xui ơi, mình đứng lại để lưu lại tấm ảnh đi ạ, cho đẹp đẹp tí xíu nè. Chị xui ơi, cười lên chị xui ơi, bắt đầu anh ơi nhiếp ảnh lại một cái nữa đi ạ. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Quá đẹp rồi chị xui ơi, xin mời hai chị chúng ta cùng trở về văn tiệc ạ. Con ghi cô dâu và chú rể, xin mời hai em chúng ta cùng tiến lại thắp bánh để thực hiện nghi thức cắt bánh tình yêu trong ngày xà buổi sáng hôm nay ạ. Dùng tay quý mặn xin đừng quên. Và bánh này xin được đắp soi trang như con sáng giữa anh ta với mình. Không có lâu, không có lâu, không có lâu, không có lâu. Chúng ta cùng dành tràng với tay thật lớn để chúc mừng cho cô dâu và chú rể đi ạ. Xin cảm ơn quý vị. À, xin cảm ơn hai em ạ. Em đêm,
một cái gì đó để chứng minh là chú rể yêu cô dâu tha thiết mặn nồng trong ngày vui hôm nay à. Chú rể ơi, có đồng ý là bây giờ gì nè, bên dưới thì quý vị ta đang nói là chú rể ơi, trong ngày nay thì chú rể phải hôn cô dâu một nụ hôn thật là nồng ấm. Chú rể có đồng ý không ạ? Đồng ý. Chú rể nói đồng ý, chúng ta cùng dành tay ủng hộ đi ha. Quang nha, sau 3 tiếng đếm giờ xin mời hai em quay lại một góc 45 độ à. Dạ chú rể chuẩn bị nha. Buông ra nha. Chuẩn bị chưa chú rể ơi? 1 느껴지던 눈빛이 이제는 익숙하단 듯이 웃음 짓지. 그쪽으로 걸어가기만 하면 돼라고 친구들은 계속해서 날 부추기지만 아직은 무거운 구두에 뒷굽 차라리 벗어버리고 싶은 이 밤의 끝 손을 내밀어줬으면 해. 여 좀 뜬 게 trước sau nhau nghe ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có gì đâu chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang gì hạnh phúc nên ta chẳng mang. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều trên có rất nhiều vàng. Thưa má thưa ba. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chỉ cần đôi ta hết lòng chăm lo mong rồi ăn. Yêu em không lăng nhăng, em ơi anh nói nghe nè, anh thương em dữ dằn, thầy bói phán ngay liền tay. Hầm hai cho thuyền xuôi mãi, anh sẽ vững tay chèo để sang năm còn đón cô tèo. Chẳng có chi đâu phiền lo, ta bên nhau như diều gặp gió, anh hứa sẽ cố siêng năng để mai đây mình sẽ giàu to. Ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru
ai lòng rối bờ. Bao tiếng cười reo vui nâng rượu ly chúc nhau, mong trăng vàng soi sáng chứng cho tình ta ấm nồng, lòng một lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương triền miên, rung vang lời ca chúc nhau hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao nàng chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa, chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời, sắc son mãi tình yêu này. Những đeo tay có nhau trong đời, tình mình bền lâu suốt đời. Nụ cười nở trên môi em hồng, ngày đẹp tươi xe tơ kén tao, mừng đám cưới nên duyên vợ chồng, hạnh phúc đến đâu bạc răng lao. Dù cho tháng năm sau thế nào thì mình vẫn yêu thương sớm tối, giàu thì sướng không có không buồn, chỉ cần luôn đi về nhau. Ôi em ơi chắc chúng mình phải cười thôi, dù rằng giờ hơi sớm nhưng đến nay phải tính rồi, bố mẹ anh trông mong còn ba muốn có cháu giàu, họ ăn dụ anh mãi đến mức anh phải đau đầu. Ôi em ơi ta đã yêu từ rất lâu, cũng đã qua bao nhiêu những năm tháng bên cạnh nhau, mà anh sẽ qua thăm nhà thưa bố mẹ thưa ông bà, về chuyện của hai đứa yêu thương nhau thân tha. Một ngày say về cùng anh, họ hàng tới chung vui rộn ràng, buồng chậu cao vò rượu cay, anh sẽ sang đón dâu về nhà. Nụ cười nở trên môi em hồng, ngày đẹp tươi sẽ tơ kén tao, mừng đám cưới nên duyên vợ chồng, hạnh phúc đến đâu bạc răng lao. Dù cho tháng năm sau thế nào thì mình vẫn yêu thương sớm tối, giàu thì sướng khôn khó không buồn, chỉ cần luôn nghĩ về nhau thôi. Mai này rồi em sẽ lo việc nhà, còn phần anh chuyện buôn ba kiếm tiền, em chẳng cần suy nghĩ quá nhiều và chỉ cần em luôn vui tươi mỗi ngày. Tan làm là anh phóng ngay về nhà, phụ việc em không bê tha rượu tre, ta sẽ cùng nấu cơm canh đậm đà rồi bình yên nghe yêu thương tràn về. Ôi em ơi chắc chúng mình phải cười thôi, dù rằng giờ hơi sớm nhưng đến nay phải tính rồi, bố mẹ anh trông mong con ba muốn có cháu giàu, họ ăn dụ anh mãi đến mức anh phải đau đầu. Ôi em ơi ta đã yêu từ rất lâu, cũng đã qua bao nhiêu những năm tháng bên cạnh nhau, mà anh sẽ qua thăm nhà thưa bố mẹ thưa ông bà, về chuyện của hai đứa yêu thương nhau thân tha. Một ngày xanh về cùng anh, họ hàng tới chung vui rộn ràng, buồng chậu cao vò rượu cay, anh sẽ sang đón dâu về nhà. Nụ cười nở trên môi em hồng, ngày đẹp tươi sẽ tơ kén tao, mừng đám cưới nên duyên vợ chồng, hạnh phúc đến đâu bạc răng lao. Dù cho tháng năm sau thế nào thì mình vẫn yêu thương sớm tối, giàu thì sướng không có
bên nhau cuộc đời vui lắm nha. Cột dây tơ duyên hai đứa thương anh tới già. Anh hứa mai này em sẽ nón cùng anh. Hỡi khoan hò khoan anh nguyện yêu em thật lòng. Mình ở bên nhau đời là vui biết bao. Cột dây tơ duyên hai đứa thương quá trời. Em đã đem lòng yêu lấy anh hỡi chàng ơi. Lỡ mai về sau anh chờ em theo dõi. Mình ở bên nhau. Rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mét ba bà măng anh giờ. Tôi thức giấc lâu không có chờ ai, mong một mai em tới mang theo điều hò đưa nhau. Mai để tôi về chung nhà, anh sẽ lo trồng rau, nấu những chén cơm ngon chờ em thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi, là ngày hai lăm ta uống rượu giao bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui. Yeah.
gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông từ làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện trầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đậm trên chàng trai quê. Khi mà tính em mới thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về trên. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Bao năm qua thương sông đô từ nghe ngâu ngắn đưa cuộc đời giờ thương chờ. Gặp gần thẹn thùng làm chi bé ơi, em đừng đi đâu mình ơi. Đời tụi mình là nhất trên đời. Thành công dân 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 đã ở lòng dân, đã cho cao trang trên đất xưa. Vui lên đi chỉ có nơi lòng chi, thế gian bao nhiêu giờ đâu mấy khi được buồn. Thank you.
đợi lo chi sớm mới ba chục từ từ tính sao. Chỉ một câu hỏi suốt ngày hỏi tới hỏi lui, còn ở bên ai thế nào là chuyện của tôi. Mình còn ham chơi quá trời, bạn bè nó kêu coi chừng ngày mai cưới giờ. Ê đừng nói xui, cuộc chơi còn vui biết chưa kịp khui cứ hớp mình. Chuyện kia từ từ tính xa, mẹ cha đừng lo tương lai sẽ có con dâu anh hiền cùng đàn cháu. Chồng đời anh hứa sẽ không hài lòng, kết thông gia hai
Về trên khu phố dưới bóng dừa lạ lơi sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm mất trong lòng hoài. Ngày nhộn nhịp về trên khu phố có cô em tung tăng đôi môi cười hoa thắm. Và mặt trời của miền nhiệt đới trên vai em buông chân cho anh mơ mộng. Anh muốn được cùng em về vùng biên vắng, mình sẽ sống những ngày ươm nắng dưới bóng dừa lạ lơi, sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. Lần đầu gặp em trên phố anh ngẩn ngơ thẫn thờ.